Understand what I'm talking about? Yes. Yeah. Các anh chị có hiểu những gì mà thầy đang nói đây không ạ? Yes. And maybe it was even different in Saigon. Có thể là nó rất khác ở Sài Gòn. You know, maybe it wasn't quite the same. Có thể là nó hoàn toàn giống nhau. I mean, when I go there, I can definitely sense the energy is different. Bởi vì khi mà thầy vào trong Sài Gòn thì thầy cảm thấy cái năng lượng nó rất là khác. So what we're talking about, imagine like dominoes, you know, the domino fall and the next one fall like that. Domino, dạ. Đó là một cái hiệu ứng domino, có nghĩa là cái này nó đổ thì cái kia cũng sẽ đổ và nó đổ liên tục như vậy. And somebody have to be strong and the next one have to be strong and it gets passed on as a culture. Và khi mà giống như là ngày xưa ông cha ta mạnh mẽ thì tới ông bà mình cũng mạnh mẽ, rồi ba mẹ mạnh mẽ, rồi tới lượt mình cũng phải mạnh mẽ giống vậy. And it works. Và rất là tệ. Nhiều khi nó còn tệ hơn nữa. You're here. Và bây giờ các anh chị đã ở đây. But it also blocked you. Và trước giờ là mình đã bị chặn cái van trong người rồi. It blocked you from the tenderness and the vulnerability. Nó chặn mình khỏi những cái khả năng tuyệt vời của mình. Dean Wynn told me there's actually no real clear word for vulnerable. In the Vietnamese language, we have a different version of the word vulnerable than you guys do. Và chúng ta có những cái thể loại giao tiếp và nói chuyện nó thân thiện hơn, nó cởi lòng hơn, nó mở lòng hơn là những cái kiểu cách mình giao tiếp ở miền Bắc nó hơi cứng hay là hơi formal, hơi nó trang trọng chút xíu. Because maybe you think of it as weakness. Maybe you think of vulnerable as weakness. Có thể các anh chị rằng là nghĩ cái quy trình này nó là Cái sự nhạy cảm, cái sự nhạy cảm. Nó sự nhạy cảm. Nó là yếu đuối. Yeah. But Đồng nghĩa, đồng hóa. there's a strength Nhưng mà đó là sức mạnh in the power of being able to feel and being able to communicate with no restrictions, no stops, no blocks. Và sức mạnh đó là đến từ cái việc mà mình sẵn sàng có thể cảm nhận, sẵn sàng có thể kết nối được bên trong và sẵn sàng không có bị chặn nữa. It's almost like a pendulum in that if you block the weakness, you also block the strength. Yeah. Và nếu như các anh chị chặn cái yếu đuối trong lòng của mình thì đồng nghĩa với cái việc là anh chị chặn luôn cả sức mạnh của mình. If you block the sadness, you actually block the happiness. Và nếu như các anh chị chặn cái sự buồn bã trong cái cuộc đời của mình thì có nghĩa là các anh chị đã chặn luôn cái sự hạnh phúc trong cuộc đời của mình. This weekend, we want you to be able to swing back and forth, allow the feelings and the vulnerable and all of the emotions to go back and forth, whichever it goes. Và trong cái chương trình này thì thầy muốn là cho tất cả các anh chị về những cảm xúc của mình được thả lỏng để được mình có thể là có những cảm xúc tốt và cũng những cái xúc tốt đẹp hoặc là chưa đẹp, chưa tốt để nó tràn ra trong người của mình để cho nó được bộc lộ ra ngoài thì chúng ta sẽ giải phóng được cái năng lượng trong cơ thể của mình. And sometimes in the Asian culture, we're taught, don't be angry, don't be sad. Thông thường thì thường là trong cái văn hóa của những người châu Á thì thường là hay nói với nhau là đừng có buồn, đừng có giận dữ, Just be happy. hãy vui lên đi, Happy, happy, happy. lúc nào cũng vui. But you smile, but you don't feel happy. Nhưng mà lúc đó anh chị cười, mà cười thì không, lúc đó không hạnh phúc tí nào. If you don't feel all of those feeling of sadness and loneliness and all of those negative feelings, you also don't feel excited and enthusiastic. Nếu như các anh chị không cảm nhận được những cái cảm giác mà nó tiêu cực, là buồn bã hay tồi tệ hay là những cảm giác tiêu cực ở bên trong mình thì có nghĩa là nếu thì như vậy là các anh chị đồng thời là không cảm nhận được những cái đối diện, những cái ngược lại là những cái hạnh phúc và những cái tươi vui, những cái sự tốt đẹp ở trong cơ thể mình. And I know this from personal experience. Đó là tôi biết rằng là đó tất cả là những cái cảm giác
rất là cá nhân của các anh chị. Can you imagine me not excited, not enthusiastic? Can you imagine me just like dead? I mean, most of you probably cannot, because I haven't been like that in a long time, right? Mọi người có hình dung được có ngày mà thầy rất là không có năng lượng và rất là buồn và cái mặt gần như không có cảm xúc như thế này không? Can you imagine? Có thể hình dung được cái hình ảnh đó không ạ? Yeah, it happened to me. Đó cũng xảy ra với tôi nữa. I often talk about my yo-yo days. At the end of my yo-yo days, I retired Và tôi thường kể với mọi người về cái hành trình yo-yo của tôi cũng như là hành trình mà tôi nghỉ for hưu. 5 or 6 years. Và sau 6 năm, But the reality was, và thực tế là I was in my yo-yo business. We were working really hard, và trong cái công việc kinh doanh yo-yo chúng tôi làm việc rất là chăm chỉ. and the contract with the yo-yo company was with Bandai Toys, the big buyer, was going to end. I was going to end my contract with the yo-yo companies, and I was going to end my contract with Bandai. Và hợp đồng với cái công ty yo-yo đó thì gần như là cũng sắp chấm dứt, là cái bên mà mua rất là lớn đó. And at the very end, I had two mastermind partners. They were like my brother and my sister. They were my vice presidents for my company. Và tôi có hai cái người mà nằm trong cái hội đồng cố vấn cấp cao của tôi, những cái người anh, những người chị rất là thân thiết với tôi. And they decided to write a contract directly with my biggest buyer, Bandai. Và họ đã quyết định là họ ký hợp đồng trực tiếp với lại cái đối tác lớn đó mà không có sự có mặt của tôi. They were my mastermind for 16 years. Họ là cái đội cố vấn thân thiết trong suốt 16 năm trời của tôi. I trusted them with my life, with everything. Financial decisions, everything. Và trong cái giai đoạn mà cái sự khủng hoảng về kinh tế và rất là nhiều thứ như vậy. And they went up to Japan. Và họ đi đến Nhật Bản. And they wrote a contract directly with the president Và họ đã ký kết hợp đồng trực tiếp với lại người giám đốc ở bên đấy without me. mà không có sự có mặt của tôi. They were going to do a promotion. Họ làm những cái hoạt động quảng cáo And they didn't include our company or me. mà không hề có công ty của tôi hay là sự có mặt của tôi. By this point, I had paid them millions of dollars of commissions and pay. Và thời điểm đó thì tôi đã kiếm được hàng triệu đô la và tôi đã có thu nhập rất là tốt rồi. But they could see the end coming and they were afraid. Nhưng mà họ có thể thấy được cái kết quả cuối cùng và cái điều đó khiến cho họ lo lắng. I will never say what they did was right, Tôi sẽ không bao giờ nói là những điều họ làm là đúng hay sai hay như thế nào. but they did it. I was in Hawaii. Nhưng mà tôi thì ở Hawaii, It was just before the year 2000, so 1999. tức là trước năm 2000 là năm 1999. December, just around, this kind of time. Và cũng khoảng tháng 12 tầm như thế này đây. One day, I was in bed, and suddenly I couldn't even get up. Và có một ngày khi mà tôi nằm trên giường mà tôi cảm giác là tôi không thể nào mà dậy được nữa. It was like somebody had sucked all the blood out of my body. Cảm giác như có ai đó đang hút toàn bộ máu trong cơ thể của tôi vậy. And I was like, I don't know what's wrong, but take me to the hospital. Và tôi không biết chuyện gì cả, tôi chỉ biết là ôi có ai đó có thể đem tôi đến bệnh viện được không? I can't even move. Tôi còn không thể di chuyển được nữa. And I didn't know what was going on in Japan, Và không biết gì về ở bên Nhật Bản như thế nào. but that was the day they signed the contract. Nhưng đó chính là cái ngày mà họ ký kết hợp đồng. And a few weeks later, Và một vài tuần sau đó, I found out what happened. và chuyện đó đã xảy ra. And I was in Japan with the president. Và tôi đến Nhật Bản với cái người chủ tịch giám đốc đó. And they told me the relationship was done. Và ông ấy nói với tôi là cái mối quan hệ đó nó đã không còn nữa, chấm dứt rồi. I had a lot of other employees to take care of. Và tôi còn rất nhiều những người nhân viên tôi cần phải chăm sóc cho họ. But I immediately cut back by half, and then another half, and another half, and I was down to very few employees. Và dần dần là tôi sẽ phải cắt giảm nhân sự một nửa và tiếp tục một nửa cho tới khi là còn rất là ít nhân viên. But I couldn't even function. Và tôi thậm chí còn không thể vận hành được nữa. And for many years, I thought I was angry. Và trong suốt nhiều năm tôi cũng nuôi dưỡng cái sự giận dữ đó. I thought I was, cheated and betrayed. Tôi cảm thấy là tôi bị lừa dối và bị phản bội. And I was trying to, I have personal development. I have tried to work on it.
Và tôi cũng có những cái sự phát triển cá nhân mà tôi cố gắng tôi làm việc với điều đó. But you know, after 3 years, Nhưng mà sau khi 3 năm, I finally was doing a solo. That means I was just camping by myself and sitting in a tent and thinking, why am I so like not successful again? What happened? và sau đó là tôi có một cái buổi đi cắm trại một mình ở trong cái lều và tôi ngồi tôi ngẫm nghĩ lại là tại sao là nó như vậy và tại sao là tôi bây giờ tôi cần làm như thế nào. And I said, you know what? I'm very angry. I need to get the anger out of me. Và tôi cảm giác là tôi có rất nhiều sự giận dữ bên trong người của mình và tôi cần phải xả hết nó ra. And I went into the tent and took my bedroll and I just started to beat my bedroll. Và khi mà tôi ngồi trong cái lều á thì nó có cái gối và thầy đánh vào cái gối đó rất là nhiều. And I put my 2 vice presidents into the bedroll and I was just Và tôi đánh giống như là đánh vô mặt hai cái người giám đốc chủ tịch đó vậy đó, đánh quá trời. And what started happening is I realized that I was angry, yes, but I wasn't all angry. It was just the outer layer. Và tôi nhận ra là tôi giận dữ là sự thật, nhưng mà cái sự giận dữ nó chỉ là bề nổi của vấn đề thôi. I was sad. Tôi thực sự rất là buồn. I was sad that I had lost this relationship. Tôi buồn vì tôi đã đánh mất mối quan hệ đó. I felt like I had a divorce. Tôi cảm giác là tôi bị ly dị vậy đó. And I was sad and lonely. Và cô độc và rất là buồn. And I missed these guys. Và tôi mất đi cái người bạn này. And I felt I had lost friends. Tôi mất đi những cái người bạn thân tình của tôi. And all the losses I had, Và tất cả những cái sự mất mát mà tôi đã trải qua như vậy. I started to just let out. Và tôi bắt đầu là học cách tha thứ và buông bỏ. And after maybe an evening until probably 3 or 4 o'clock in the morning of going through this and you know beating so hard I was sweating but just really getting it all out. Có nghĩa là thậm chí là có những lúc 3-4 giờ sáng thì tôi vẫn làm cái chuyện đó, tôi phải xả hết mọi thứ nó ra, tôi phải đánh nó cho mọi thứ nó xả hết trong người của tôi I ra. think that night I went through every emotion, guilty, sad, lonely, you know. Và những cái đêm đó, những cái cảm xúc tiêu cực nhất, giận Angry. dữ, khó chịu, tội lỗi, căm phẫn, tất cả nó phải đều xả ra hết. I came out of the tent the next day Và tôi đến cái lều đó ngày tiếp theo. and I took a breath of air Và tôi hít một cái bầu không khí tươi mát. and I felt so enthusiastic. Và tôi cảm thấy tràn đầy năng lượng và nhiệt huyết. I felt so happy. Tôi cảm thấy cực kỳ hạnh phúc. I felt the possibility of life open up again. Tôi cảm thấy cuộc đời nó tươi đẹp trở lại. Can you imagine me being in a dark space for 3 years? Các anh chị có thể hình dung là tôi sống trong một cái vùng tăm tối như vậy trong suốt 3 năm không ạ? Yeah, I mean, I know for those of you who know me from New Skin, probably never saw me like that. Có thể là một số anh chị biết tôi từ Nu Skin thì chưa bao giờ thấy tôi như vậy. But that was me for 3 years. Nhưng đó là hình ảnh của tôi trong vòng 3 năm trời. And right after that, Và ngay sau đó, my friend introduced me to New Skin. bạn của tôi đã giới thiệu cho tôi về Nu Skin. When I say right after, I mean in a few hours. Và tôi đã đồng hành chỉ có sau một vài tiếng tìm hiểu. I discovered New Skin for the first time. Tôi đã khám phá ra Nu Skin lần đầu tiên. And I tell you this story because really, Ho'oponopono is about making things right. Và tôi chia sẻ với các anh chị điều này đó là bởi vì cái Ho'oponopono nó là điều chỉnh mọi thứ trở về đúng đắn. You know, since then I've forgiven those two. Thì khi mà tôi quyết định tha thứ cho hai cái người bạn này của tôi, I don't think I'll ever do business with them, tôi không nghĩ tới cái chuyện là tôi sẽ làm kinh doanh nữa cùng với họ. but I forgave them. Nhưng tôi tha thứ cho họ. They had their reasons. Họ có cái lý do riêng. I remember them, I asked them one day, we had lunch, this is months later, and I said, why did you do that? What made you think we couldn't make it together? Tôi nhớ là một vài cái tuần sau đó thì tôi có đi ăn trưa với họ và tôi hỏi với họ là tại sao chúng ta lại không thể cùng làm với nhau để mà phát triển. They said some things about me Và that họ I nói almost couldn't even remember. Và họ nói một số điều rất là nhỏ nhặt về bản thân tôi mà thậm chí bây giờ tôi cũng không thể nhớ được nữa. They said, Alan, you were so like short.
you were so short, like you were so, like, you know, always like demanding. Họ nói rằng tôi nhiều khi là rất là hạch sách về yêu cầu. Like I was super lion. Có nghĩa là một con sư tử rất là bự. You know, I was like, give me the bottom line, tell me what you guys did, you know, give Có me nghĩa the là result. luôn luôn là ra lệnh cho tôi kết quả đi, hay cho tôi thời hạn deadline đi. And I almost couldn't remember myself like that. Và tôi thậm chí còn chẳng nhớ là bản thân mình như vậy nữa. But the pressures of running 7 countries, Nhưng mà áp lực khi mà phải di chuyển giữa những cái quốc gia như vậy 150 employees, và hàng trăm nhân viên. you know, I wasn't the big businessman. Tôi là một cái người chủ doanh nghiệp rất là lớn I didn't know how to do all of the accounting. và tôi không thể nào vận hành hết tất cả những thứ về kế toán, về So nhân much sự. to do. Rất nhiều thứ phải làm. Every day I would arrive at the office Mỗi ngày thì tôi lái xe đến công ty and there was 75 faxes waiting for me. và có Before email. 72 cái mảng lĩnh vực mà đang chờ tôi để mà làm việc. 75 faxes. Ba Yeah. And you know, it was just a crazy time. và thực sự đó là một cái khoảng thời gian rất là điên rồ And I didn't have time. và tôi thực sự không có thời I gian. didn't treat people well. I didn't treat people well. Ít nhất là trong cái thời điểm đó thì ba người đã làm việc rất là tốt trong một khoảng thời gian. Tôi cũng không có đối xử con người cũng không tốt. Yeah, I didn't treat them well. I Và didn't- tôi không đối xử với họ tốt. and that was one of the reasons why they left. Và đó là lý do mà vì sao mà họ rời bỏ tôi. And so I just tell you that just to kind of give you an idea about Ho'oponopono. Do đó là tôi chia sẻ với các anh chị về cái Ho'oponopono này. Because when you make things right, Bởi vì và khi các anh chị làm đúng á, you become right. thì các anh chị trở nên You đúng, become whole, các anh chị trở nên đủ đầy and you let go. và các anh chị tha thứ. And we're often, you know, like imagine umbilical cords getting stuck to us, taking energy from us. Và các anh chị hình dung có những cái sự tắc nghẽn trong cái cơ thể và cơ quan nội tạng của mình và nó lấy đi năng lượng của mình. It's like octopus Nó giống như là cái vòi bạch tuộc mà nó sucking energy from you. hút máu từ các anh chị, hút năng lượng từ các anh chị. Imagine like people just taking from you. Hãy tưởng tượng là mọi người đều lấy đi cái điều đó từ các anh chị And we need to clear off. và chúng ta cần phải làm sạch nó. Like, I know, you know, like I was just in Chile with, you know, about 270 really excited distributors. Khi mà tôi vừa quay trở lại từ Chile với khoảng là 270 nhà phân phối rất là năng lượng và tích cực. And everybody wants a little of my time. Và mọi người là đều muốn có thời gian của tôi. They want something from me. Họ muốn một điều gì đó từ tôi. And it's like little suction cups. Like little umbilical cords. Và Like the baby's umbilical cord, the cords. giống như là cái cuốn rốn để mà lấy năng lượng từ thầy vậy đó. Just stuck. Có nghĩa là nó bị mắc kẹt. So before I came to Vietnam, Thì trước khi mà tôi đến Việt Nam á, I had to cut off all of the cords. thì tôi cần phải cắt hết tất cả những cái nguồn đó, Clean it all up phải làm sạch hết tất cả. so that I could function over here. Và do đó tôi mới có thể là vận hành ở đây được. And there was a lot of memories and a lot of good things, Và có rất là có những điều tốt đẹp và kỷ niệm đẹp. but also there was a lot of energy. Nhưng mà nó cũng sẽ có nhiều thứ rất là thao tổn năng lượng của And I tôi. had to be here Và tôi cần phải có mặt ở đây with this energy với cái năng lượng này. so I can help you, Do đó tôi có thể giúp được các anh chị, so I can move you, có thể truyền động lực cho các anh chị so that I can understand you. và có thể hiểu được các anh chị. Right? I couldn't take that level 10 energy and come to Hanoi. Tôi không thể nào mà mang cái năng lượng số 10 đến Hà Nội. You know, it would be a different energy, yes? Nó sẽ là một cái nguồn năng lượng rất là khác đúng không ạ? So I had to take all of that away. Do đó tôi cần phải loại bỏ những điều đó So I ra khỏi use mình. I use Ho'oponopono Và tôi sử dụng Ho'oponopono for this kind of cleaning. cho một cái hoạt động gọi là thanh lọc, thanh tẩy. But think of it like generation after generation after generation. Vậy thì hãy nghĩ về cái điều này sau nhiều thế hệ, nhiều thế hệ.
So I want you to close your eyes for a second. Rồi đầu tiên tôi muốn các anh chị hãy cùng nhắm mắt lại. I'm going to ask some personal questions. Tôi sẽ hỏi một vài câu hỏi khá là riêng tư. I need everybody to keep their eyes closed. Và tôi cần mọi người đều nhắm mắt lại. Okay, I'm going to keep my eyes open, Tôi sẽ mở mắt, but I need everyone to keep their eyes closed. nhưng tôi cần các anh chị phải nhắm mắt lại hết. I'm just going to ask some personal questions. Tôi sẽ hỏi một vài câu hỏi khá là riêng tư. Has any one of you faced abuse, maybe spouse abuse or child abuse, or faced some kind of, maybe even just talking kind of abuse? Các anh chị ở đây đã ai bị tấn công về mặt tinh thần hoặc là về ví dụ như là về ngôn ngữ, về lời nói, bị bạo lực không ạ? Raise your hand if you have. Bạo lực hoặc là thể chất hoặc là cả tinh thần thì có thể giơ tay hoặc là lời nói. Anybody faced any sexual abuse? Mọi người có ai bị lạm dụng và tấn công về tình dục không ạ? Has anybody faced any really negative treatment? Like unfair treatment, maybe an employer or co-workers? Mọi người có ai mà nhận được cái sự đối đãi không có công bằng trong công việc hay trong công ty và nó không có được tốt lắm ấy? Yeah, wow. Ooh, lots of you. Anybody have faced been abusive to someone else? Mọi người ở đây có ai bị tấn công hoặc là bị lạm dụng từ người khác không? Close your eyes, Tom. Close your eyes. Yeah. Thank you. So now you can open your eyes. Bây giờ các anh có thể mở mắt rồi ạ. But it was probably a third of the room, maybe a half. Có thể là khoảng hơn một nửa khán phòng, Have faced really difficult things. đã đối diện với rất là nhiều những cái thứ khó khăn. And sometimes we want to blame Và đôi khi chúng ta muốn đổ lỗi the abuse, cái sự lạm dụng đó, but they acted the way they did because of probably their nhưng mà họ làm cái điều đó experience. có thể là bởi vì từ cái trải nghiệm You của họ. guys have heard that it's generational, yes? Các anh chị đã hay nghe về cái chuyện mà nó truyền qua nhiều thế hệ không ạ? Yes. Right? And if I probably ask some other questions like anybody faced lack of love or affection or parents dying early or something like that, there'd probably be even more. Có nghĩa là khi mà mình hỏi cha mẹ của mình về những cái vấn đề đó thì thậm chí là họ cũng đối diện với những cái vấn đề tương tự hoặc là nặng nề hơn. Ví Right? dụ như là mất đi người thân hoặc là bị tác động hoặc là bị lạm dụng. I faced, abuse as a child. Và tôi cũng từng là người đã bị tác động khi mà tôi còn là một đứa trẻ, Teasing and, bị chọc ghẹo being taken out, và bị loại trừ ra khỏi cộng đồng. even by the teachers. Ngay cả là bởi người giáo viên của tôi. Alan, you can do this, you cannot do this. Alan, con có thể làm cái này nhưng mà con không được làm cái này. So many times, right? Rất là nhiều lần như vậy. Until you get strong. Cho tới khi anh chị đủ trở nên mạnh mẽ. At least you think you're getting Và strong. ít nhất là mình nghĩ là mình có thể trở nên mạnh mẽ. So you prove yourself. Và mình chứng minh bản thân của mình. And I always tend to over-prove myself. Và tôi có một cái xu hướng là chứng minh bản thân mình một cách quá mức. So on one side, Và về một mặt nào đó gave me a lot of success. thì giúp cho tôi rất là nhiều thành công. But on the other side, Nhưng mà một mặt khác I sacrificed my health, thì tôi hy sinh về sức khỏe của tôi, my body, cơ thể của tôi, I overwork. và tôi làm việc quá sức. You guys understand Các anh that? chị hiểu Yes? điều đó không ạ? Because I'm kind of always over-proving myself. Bởi vì tôi phải chứng minh bản thân một cách quá mức. Like $20 million circle for me is not enough. Giống như là 20 triệu đô với tôi là không đủ. I mean, that's sounds crazy, but Và cái điều đó nghe có vẻ rất là điên rồ, nhưng mà why not just be happy, right?
Tại sao không thể chỉ là đơn giản là hạnh phúc thôi? But it can happen like this. You understand Nhưng mà that? nó không thể nào là như vậy được. What I'm Các anh chị trying hiểu to không ạ? say is, I'm not perfect. I'm learning just like you. Tôi không có hoàn hảo, tôi cũng giống như các anh chị thôi. I'm going through my next level of growth Tôi cũng đang thiết lập và tiến tới những mục tiêu tiếp theo của tôi. after 40 years Và sau 40 năm of growth. hành trình phát triển, I'm still growing. tôi vẫn tiếp tục phát triển. I'm learning. I'm getting better. Tôi vẫn tiếp tục học hỏi và trở nên tốt đẹp hơn. Just like you. Giống như các anh chị thôi. No difference, really. Không có gì khác cả, thật sự là như vậy. Every time I run one of these, I learn a little more. Mỗi khi mà tôi vận hành những sự kiện như thế này thì tôi lại học hỏi thêm được một chút nữa. I decided tonight to do some Ho'oponopono. Tôi quyết định là hôm nay các anh chị sẽ thực hành một cái hoạt động Ho'oponopono. Maybe it's just regrets. Có thể nó chỉ là cái nỗi hối hận thôi. Regrets from 2022. Hối hận cho năm 2022. I lost half of my team. Tôi đã mất gần một nửa đội nhóm của tôi. People quit, Mọi người bỏ cuộc and I feel bad. và tôi cảm thấy rất là tồi tệ. Anybody have that one going on? Mọi người có cái trường hợp đó không ạ? Yeah. Who has that one going on? Raise your hand up high. I didn't do enough. Anybody feel that way? Tôi không có làm đủ. Có ai cảm thấy điều đó không ạ? Anybody feel like I was confused? Mọi người có ai cảm thấy hơi hoang mang không? Yeah. Anybody, feel like I really need to kick my own ass? Mọi người có ai cảm thấy là trời ơi tôi cần phải giống như là tự đá cái mông của mình đấy, cũng như là phải tự phạt bản thân mình đấy. Right? I mean, like all of that bullshit. Trời ơi tất cả những cái thứ quỷ đó, Just lies. nó toàn là nói dối không à. Okay? That's just nasty Hanoi bullshit. Nó Okay? không phải là cái thứ quỷ quái của Hà Nội đâu. Okay? Được không ạ? And we cannot move forward into 2023 with all of that energy. You Và understand chúng ta that? không thể nào bước tới 2023 với một cái năng lượng như vậy, các anh chị hiểu không ạ? Because if we don't break it, Bởi vì nếu mà mình không có xử lý nó á, then we're dragging it all around. và mình cứ kéo lê lết nó, Think of it like this. cứ nghĩ nó về nó như thế này Think này, of it like this. hình dung như thế này nha. I used to be a ruby. Tôi sẽ thành Ruby. Now I'm a brand affiliate again. Trời ơi, bây giờ tôi trở thành một cái nhà phân phối lại lần nữa. Come and join me with your skin. Tham gia No Skin với tôi đi mà. Right? I tried my best, Tôi đã cố gắng hết sức rồi, but I was confused the whole year. nhưng mà tôi đã hoang mang cả năm trời nay. Come join me. Tham gia với tôi đi mà. And you wonder why nobody want to join me anymore. Tại sao không ai muốn tham gia với tôi nữa vậy? Do I smell bad? Tôi có hôi đúng không? You're dragging all of that past. Và các anh chị lại kéo lê lết những cái quá khứ đó. I had a divorce. Tôi có một cuộc ly dị. Come be my boyfriend. Bạn trai của tôi. Hãy làm bạn trai của tôi đi. I mean, we drag on so much stuff, right? Chúng ta đã giữ rất là nhiều thứ ở bên mình đúng không ạ? I'm not good with my kids. Và tôi không đủ tốt với con cái của tôi. Right? I was not treated good as a kid. Tôi không có chăm sóc chúng đúng giống như là những đứa trẻ. All of that. Tất cả những điều đó. But it made you who you are. Nhưng chúng đã tạo nên các anh chị ngày hôm nay. It made you stronger. It made me stronger. Chúng khiến cho các anh chị mạnh mẽ hơn và khiến cho tôi mạnh mẽ hơn. It made me more empathetic. Khiến cho tôi có nhiều năng lượng hơn. It made me more sensitive. Khiến cho tôi nhạy cảm hơn. And all of the mistakes I made in New Skin, Và tất cả những cái lỗi lầm mà tôi làm ra ở No Skin, I think I can help more people. tôi nghĩ tôi có thể giúp được nhiều người hơn nữa.
Because I understand. Bởi vì tôi hiểu được, I understand how it feels tôi hiểu được cảm giác nó như thế nào. to not be able to pick up the phone. Để mà cái cảm giác mà khi mà không thể nhấc nổi cái điện thoại lên, That was me. đó là tôi đấy. Imagine 4-star platinum Hình dung team một lead các anh chị team lead 4 star platinum cannot pick up the phone. không thể nhấc nổi cái điện thoại lên You know, not consistent at working. và không có kiên định trong công việc. That was me. Đó chính là tôi đấy. You know, that truth. The truth be told, Đó là sự thật hôm nay được phơi bày. you know. Thank God for the magic genie, Tạ ơn Chúa vì thần đèn nhiệm màu. because I said, Genie, Genie, Tôi nói là tôi gọi thần đèn ơi, I want a really big power leg. con muốn một cái chân thật là mạnh. Terry Two, Dean Wynn, your wish is my command. Và cái dây của chiếc Terry Từ và chú Linh Nguyễn này là gì ạ? Điều ước của bạn là mệnh lệnh của tôi. Yeah. Genie, Genie, Thần đèn ơi, I want to be $1 million circle. con muốn thành viên triệu đô. Steve Wong, Patty Acosta, Your wish is my command. Thì là mong ước của bạn trở thành hiện thực. Steve Wong. Mong ước của bạn là mệnh lệnh của tôi, thì do đó là Steve Wong và cô Paris Acosta xuất hiện. Your wish is my command. Bởi vì mong ước của bạn chính là mệnh lệnh của tôi. Lucky, Rất là may mắn right? Or smart. hoặc là thông minh. I'd like to think of it as being smart, Tôi nghĩ là nó sẽ là sự thông minh, right? đúng không ạ? So, gonna just imagine what Ho'oponopono is you're healing 1,000 years of Vietnamese history. Các anh chị hãy hình dung là khi mà mình thực hành Ho'oponopono chính là chúng ta đang chữa lành cả một cái quá trình lịch sử hàng ngàn năm người Việt của chúng ta. In your lineage, in yours, in yours. Ở trong cái dòng máu của mình và qua nhiều thế hệ. And you're healing all of the future generations. Và các anh chị cũng sẽ chữa lành cho thế hệ trong tương lai. Right now, lucky all of that happened because it brought you to this moment. Ngay bây giờ thì chúng ta cảm thấy may mắn vì chính điều đó đã giúp cho chúng ta có mặt thời điểm hiện diện ở bây giờ. Lucky everything happened the way it did for you because you're ready to help the world. Rất may mắn khi điều đó xảy ra với chúng ta bởi vì chúng ta cũng đã sẵn sàng để có thể đi giúp đỡ mọi người trên khắp thế giới. I mean, this is pretty high level personal development, okay? Thật sự đây là một cái cấp độ phát triển cá nhân rất là mạnh mẽ. Some of you are confused, it's okay. Một vài các anh chị có thể hoang mang không sao cả. But we have this moment Nhưng chúng ta có khoảnh khắc này tại and đây we can change và chúng ta có thể thay đổi all the future generations. tất cả tương lai của những thế hệ về sau. Our kids and our kids' kids. Những đứa con của mình và những đứa con của những đứa con của mình. But if we carry the same energy, Nhưng mà nếu chúng ta cứ giữ những cái năng lượng như cũ we guarantee we'll pass it to our kids thì chúng ta chắc chắn chúng ta sẽ truyền đạt lại cho những thế hệ con cháu sau này and their kids and their và kids. con cháu của chúng nữa. So we have to forgive. Vậy thì chúng ta sẽ cần phải tha thứ. So at the simplest form, Vậy thì ở một cái hình thức đơn giản nhất, Ho'oponopono is, Ho'oponopono chính là I'm sorry, tôi xin lỗi, please forgive me, xin hãy tha thứ cho tôi, thank you, cảm ơn bạn, and I love you. tôi yêu bạn. In the simplest form, Đây là một cái dạng thức đơn giản nhất. it's like almost you're saying, I'm sorry. That's where people get confused. You're not saying, I'm sorry to this generation, one before me. You're saying, I'm sorry to all of the generations. Có nghĩa là khi mà các anh chị nói là tôi xin lỗi thì nó không phải chỉ là ở cái thì hiện tại ở đây mà là mình xin lỗi cho toàn bộ cái hành trình lịch sử của cái thế hệ tổ tiên của mình nữa. Because it was 1,000 years Bởi vì nó là tích lũy của hàng ngàn năm that caused that abuse, và nó khiến cho chúng ta bị tác động, that energy, cái năng lượng xấu đó, that mistreatment cái sự đối đãi không tốt đó to me. đối với tôi. And I can either carry it forward Tôi có thể mang nó tiến về phía trước or I can change history. hoặc tôi có thể thay đổi lịch sử.
That's how powerful Ho'oponopono really is. Đó là cái sức mạnh thật sự của Ho'oponopono. And last year Và năm ngoái was for a reason. vì một cái lý do, So we can have the greatest year ever. năm ngoái nhờ những sự kiện xảy ra năm ngoái mà bây giờ chúng ta sẽ có một cái năm tuyệt vời nhất. If you didn't have as tough a year last year, Nếu mà các anh chị chưa có đủ những cái thử thách khó khăn nhất trong năm ngoái á, maybe I wouldn't be here now. thì có thể là các anh chị sẽ không ngồi ở đây đâu. You understand that? Các anh chị hiểu không ạ? Yeah. I mean, that's really true. Điều đó thật sự rất là Chang đúng. Hill wouldn't be here. Anh Trân Hill sẽ không có mặt ở đây, Yeah. đúng không ạ? And we wouldn't have the game changer. Và chúng ta sẽ không có một cái người thay đổi cuộc chơi ở đây. So I'm going to do a full Ho'oponopono. Bây giờ chúng ta sẽ có một cái bài full Ho'oponopono. So we could do, you know, let's see if I can get this in Vietnamese. No, this is a really deep one. No, no, no. Bây giờ không, bài này là bài riêng của ông, bài này nó full hơn. Dạ. Dạ, ông có cái bài của ông. Nó là bản hàng dịch. So we're gonna just have you just breathe a little bit, sit, but then at the very end of this Ho'oponopono, we're gonna do a very special way of breathing. Vậy thì sau cái phần này á, thì mình sẽ có một cái bài tập về hơi thở mọi người ha. How many of you would like to get rid of 2022? Bao nhiêu các anh chị ở đây là muốn thật sự là loại bỏ hết năm 2022 ạ? Please, okay? How many people would like to? Well, how many people would like to get rid of all of that energy of the past? Bao nhiêu các anh chị ở đây muốn loại bỏ hết tất cả những cái năng lượng từ trong quá khứ? Yeah. So that's what this is about. Vậy thì đây chính là những gì mà chúng ta sẽ làm đây. But when we get to the last step, Khi mà mình đến với bước cuối cùng ấy, we're going to do a very special kind of breathing. mình sẽ có một dạng thở rất là đặc biệt. Now I'm going to use Hawaiian language numbers Bây giờ tôi sẽ dùng một cái dạng số của người Hawaii. because the sound, Bởi vì cái âm thanh the đây, words và in cái từ Hawaiian ở trong cái từ tiếng Hawaii á, actually have its own meaning. thật sự nó có cái ý nghĩa của nó. Like if I'm walking on the lava rock, Ví dụ khi mà tôi bước trên cái thảm tell me which rock is the sharp one. You know, lava can be sharp or soft. có nghĩa là khi mà mình bước trên nham thạch đó thì nó có thể là cứng hoặc là mềm. So if I'm walking on Là ví dụ như tôi bước trên cái từ đó thôi. or if I'm walking on hoi hoi, Là tôi bước trên là cái từ gọi là đọc cái từ gọi là hôi hôi đó. which one do you think is the sharp one? Thì sẽ hướng dẫn cho mọi người những cái từ rất là ngắn gọn như vậy thôi. Which one is the sharp one? Cái từ nào ngắn gọn hơn hôi hôi hay là Or hoi hoi? là Yeah, you can all tell, right? Mọi người có thể đọc được đúng không ạ? Dạ. In other words, the way the word sounds is what it is. Bây giờ cái cách mà đọc đó là nó là cái gì? Like ha. Đó là Yeah, what is that? nó là The gì? breath. Đó là thở ra đó. Yeah, that's the breath. Đó là hơi thở. Okay, so that's the breath, right? Okay. So
hear it. You can hear the meaning. Mọi người có thể nghe được cái ý nghĩa của cái từ đó đúng không ạ? Okay? That's Hawaiian words. And Đó chính so là cái từ của người Hawaii á. we are going to be using these 1, 2, 3, 4 in Hawaiian. Chúng ta sẽ đếm số 1, 2, 3, 4 bằng tiếng Hawaii. So we're going to count. Mình sẽ đếm. Like mod is ekahi, 1 chính là Ikahi, hai is elua, 2 là Elu, ba is ekolu, 3 là Ikulu, but bon is eha. 4 là Iha. Okay, so we're gonna say eha. I'm gonna breathe 3 times on the last one. Và ở cái đoạn cuối mà Iha thì mình sẽ thở 3 lần. But the last breath, Và cái hơi thở cuối cùng á, I want you to breathe in really hard, thì tôi muốn các anh chị phải hít vào thật là mạnh. and you're gonna say eha. You're gonna push out with this diaphragm. Mình sẽ phải đẩy ra hết cái lực trong So cái you're bụng gonna của mình. suck it in from your stomach, Có nghĩa là mình hít nó vào trong bụng á, và mình sẽ đẩy hết từ không khí trong and bụng you're ra. gonna say eha. And really, you want to do it as hard as you can. Và các chị làm mạnh nhất có thể. It's almost like you're gonna break the glass Giống như là các chị muốn phá vỡ những cái tấm kiến ra with vậy the đó. energy. Với cái năng lượng của mình. And at that point, Và tại cái thời điểm đó, we're gonna cut, sever, break all of the aka cords away from us. chúng ta sẽ phá vỡ và cắt đứt những cái sợi dây mật tuộc nó đang hút năng lượng từ mình. We're gonna let 2022 disappear Mình sẽ làm 2022 biến mất đằng sau. so we can have a new year. Mình sẽ có một cái năm mới. The best way I can say it is today's the first day of the rest of your life. Và cái điều tuyệt vời hôm nay tôi muốn chia sẻ với các anh chị là hôm nay chính là ngày đầu tiên trong cái phần đời còn lại của các anh chị. But we cannot drag around Và chúng ta không thể nào kéo lên những cái thứ cũ kể trong quá khứ như vậy, những con người cũ. Okay, so that's the best way I can describe what we're going to do. Đó là cái cách tuyệt vời nhất để tôi có thể diễn tả những gì chúng ta sẽ làm tiếp theo đây. So, if you want to close your eyes, you can, but don't go to sleep, okay? Các anh chị có thể nhắm mắt cũng được nhưng mà đừng có ngủ nha. Okay? So we're going to be forgiving. Chúng ta sẽ tha thứ. I'm sorry. Tôi xin lỗi. Now, when you hear this, I want you to hear it like this. Khi mà các anh chị It's nói almost chuyện, like an echo. nó giống như là có một cái âm vang vậy đó. Like if you're saying to your dad, I'm sorry, Khi mà he's các saying, I'm sorry to you. Khi mà các anh chị nói xin lỗi với bố của mình là con xin lỗi thì mình sẽ nghe một cái tiếng vang lại là ông ấy nói là bố cũng xin lỗi con. You're saying, please forgive me. He's saying, please forgive me too. Các anh chị nói với bố mình là xin hãy tha lỗi cho con thì ông ấy cũng sẽ nói lại là bố tha lỗi cho con. So it's almost like, I'm sorry. Và mình sẽ nói Please là forgive me, please forgive me. tôi xin lỗi, con xin lỗi, xin hãy tha thứ cho con, xin hãy tha thứ cho con. Think like 100 generations of echo. Hãy nghĩ về những cái tiếng vang vọng từ hàng trăm đời thế hệ của cha ông tổ tiên của ta. So it's like, I'm sorry. Và cứ như vậy, con xin lỗi, con xin lỗi, con xin lỗi, con xin lỗi. Please forgive me, please Xin hãy tha thứ forgive cho me. con, sẽ tha thứ cho It's con. bouncing back and forth. Và nó cứ sẽ dội đi dội lại như vậy. Thank you. Xin cảm ơn. Thank you. Con Thank cảm you. ơn, con cảm ơn, con cảm ơn. Because everything that happened, Bởi vì tất cả diễn ra in my belief, it was for a reason. và với niềm tin của tôi là nó đều vì một lý do nào đó. It got me here. Nó khiến cho tôi có mặt ở đây ngày hôm It nay made me who I am now. và khiến cho tôi trở thành con người của tôi ngày hôm nay. So I could make this moment happen. Do đó tôi có thể khiến những cái điều này hiện nay đang diễn ra. I love you. Tôi yêu tất cả các I bạn. love you. I love you. Tôi yêu bạn, tôi yêu bạn, tôi yêu bạn. All the way back. Tức là những cái tiếng bọc nó sẽ dội lại và mình sẽ nghe được And tiếng. that echo goes forward too. Và những cái tiếng đó nó sẽ đi tiếp theo, đi về phía trước. I'm sorry Con xin lỗi to my kids đối với là những đứa con của mình, cha mẹ xin lỗi con. and their kids that yet unborn. Và những đứa nhỏ nhiều khi nó còn chưa có được sinh ra nữa. Please forgive me. Nhưng mà con cứ hãy tha lỗi cho ba mẹ. Thank you. Cảm ơn con. I love you. Ba mẹ yêu con. All the way forward. You can imagine the echo idea? Các anh chị có thể hình dung được về cái tiếng vang vọng chưa ạ?
When I first practiced Ho'oponopono, I didn't quite get this understanding. Khi mà lần đầu tiên tôi thực hành Ho'oponopono á, thì tôi chưa thật sự hiểu về cái nguyên lý này. I thought I was just forgiving the person. Tôi nghĩ là chỉ tha thứ cho những người đối diện của tôi thôi. But they came about that way because of their parents and their Nhưng parents. mà họ xuất hiện cái điều đó bởi vì nó là từ thế hệ cha mẹ và ông bà của họ để lại. And suddenly this echo appeared in my brain. Và đột nhiên là cái tiếng vang nó xuất hiện trong não của tôi. And I was like, wow, that's strong. Và tôi hiểu rằng wow, điều này thật sự rất là mạnh mẽ. So we're gonna read this in Vietnamese. Tôi sẽ đọc cái này bằng tiếng Việt. Hopefully Google translated good. Hy vọng là Google Translate đủ tốt. But you can read that. Alo. Lời cầu nguyện gốc của Ho'oponopono hoàn chỉnh. Đấng tạo hóa. Everybody take a deep breath. Mọi người hãy hít một hơi thật sâu. Ready to release. Sẵn sàng để mà thanh Release lọc, 2022. loại bỏ và mình sẽ rời khỏi, mình sẽ loại hết năm 2022. Release the past. Hãy rời bỏ hết quá khứ We're stepping into a new và future. chúng ta bước tới một năm mới của chúng ta. Đấng tạo hóa thiên liêng, cha, mẹ, con, tất cả trong một. Nếu tôi, gia đình tôi, họ hàng và tổ tiên của tôi xúc phạm gia đình, họ hàng và tổ tiên của bạn trong suy nghĩ, sự kiện hoặc việc làm từ khi bắt đầu tạo ra cho đến nay, chúng tôi xin bạn tha thứ. Hãy để điều này rõ ràng, thanh lọc, giải phóng và cắt đứt mọi ký ức tiêu cực, tắc nghẽn, năng lượng và rung động. Chuyển hóa những năng lượng không mong muốn này thành ánh sáng thuần khiết và đúng như vậy. Mẹ trái đất yêu dấu, con là ai? Nếu con, gia đình, họ hàng và tổ tiên của con đối xử tệ với mẹ bằng những suy nghĩ, lời nói, sự việc và hành động từ khi bắt đầu sáng tạo cho đến nay, con xin mẹ tha thứ. Hãy để nó rõ ràng và thanh lọc, giải phóng và cắt đứt mọi ký ức tiêu cực, tắc nghẽn, năng lượng và rung động. Chuyển hóa những năng lượng không mong muốn này thành ánh sáng thuần khiết và đúng như vậy. Tóm lại, tôi nói rằng lời cầu nguyện này là cánh cửa của tôi, đóng góp của tôi cho sức khỏe. Cảm xúc của bạn cũng giống như của tôi. Vì vậy hãy khỏe mạnh và khi bạn hồi phục, tôi nói với bạn rằng tôi rất tiếc về những ký ức đau đớn mà tôi chia sẻ với bạn. Tôi xin lỗi vì đã tham gia con đường của tôi để chữa bệnh cho bạn. Cảm ơn bạn đã ở đây. Tôi yêu bạn vì chính con người bạn. Tôi xin lỗi, làm ơn, tha lỗi cho tôi. Cảm ơn bạn. Hãy hình dung sợi dây bị cắt. Ngồi ở một nơi yên tĩnh. Hãy tĩnh lặng và nhắm mắt lại. Hãy tưởng tượng sợi dây kết nối bạn với người mà bạn muốn thoát khỏi. Sau đó, hình dung bạn đang cầm một chiếc kéo và cắt sợi dây để mối liên kết mờ dần vào trong bóng tối. Có thể dễ dàng hơn để thực hiện nghi thức này với một sợi chỉ thật và một chiếc kéo. Tập trung năng lượng, tinh thần của bạn vào người mà bạn muốn cắt sợi dây thực sự trước mặt bạn. Nếu những dây này mạnh, hãy lặp lại nghi thức này nhiều lần. Ví dụ nếu bạn đang cố gắng cắt đứt quan hệ với người yêu cũ mà bạn vẫn còn rất nhớ nhung, hãy thử làm điều đó hàng ngày trong 21 ngày liên tiếp. Akakot giống như xúc tu, bạch tuộc hoặc dây rốn kết nối với các bộ phận của cơ thể chúng ta như tim, lõi, đầu, cổ, ngực hoặc bên của cơ thể. Chúng tôi làm sạch, cắt đứt, phá vỡ, ngắt kết nối và giải phóng những kẻ hút tiêu cực này. Từng bước hướng dẫn ngắn gọn quá trình thở và cắt đứt sợi dây của quá khứ, hiện tại và tương lai. 1. Ngồi thoải mái. So breathe 3 times. Hãy thở 3 lần các anh chị.
Tập trung và giữ sự chú ý của bạn vào đám rối thần kinh mặt trời của bạn. Breathe 3 times. Hít thở 3 lần đó anh chị. Ba, hít vào bằng mũi, hít vào bằng mũi bằng cơ hoành. So we're going to cut, sever, break all of the cords that are attached to us. Chúng ta sẽ phá vỡ những cái sợi dây xúc tu đang kết nối trong cái bộ phận cơ thể của chúng ta ra. We're going to remove all of these octopus suction cups. Hãy loại bỏ tất cả những cái sợi dây xúc tu mà nó đang hút năng lượng của chúng ta. Take a deep breath slowly. Hít một hơi thật sâu. Exhale. Thở ra. Inhale. Hít vào. Build energy. Xây dựng năng lượng của bạn. Exhale. Thở ra. Inhale. Hít vào. Exhale. Thở ra. And we're going to say eh, ha, okay? Và mình sẽ nói ê ha được không ạ? Take a deep breath. Hít một hơi thật sâu. I want you to really, it sounds like this. Okay? We're going to do it one more time Một lần together. nữa ạ, cùng nhau ạ. Take a deep breath. Hít thật sâu. One more time. Một lần nữa. Cut, sever, break. Cắt hết những sợi dây đó. Remove. Loại bỏ nó đi. Let go. Hãy tha thứ, bỏ đi các anh chị. And feel clean Cảm nhận sự tươi mới as we empty. khi mà chúng ta được làm sạch. Hãy suy nghĩ cách phá vỡ tất cả là quá khứ và tất cả nghiệp chướng của các thế hệ tương lai đã gây ra rung động, cảm xúc, suy nghĩ, hành động, lịch sử, kiểu suy nghĩ và kết quả xấu này. Tôi xin lỗi vì tất cả những gì đã xảy ra hoặc sẽ xảy ra. Xin hãy tha thứ cho tôi vì là một phần của những cảm xúc và hành vi xấu này. Xin cảm ơn đã cho phép giây phút này và nhận thức này ảnh hưởng đến tất cả quá khứ và cả tương lai. Để con ý thức được rằng mình là công cụ của Chúa để giúp đỡ và thay đổi công việc xấu xa này. Anh yêu em, tôi yêu bạn. Anh thay thế mọi tiêu cực bằng sức mạnh của Chúa, đó là tình yêu. Nói một cách đơn giản, tôi là tình yêu. Take a deep breath. Hít một hơi thật sâu. Slowly open your eyes. Từ từ mở mắt của các anh chị ra. Anybody want to share how they're feeling? Mọi người có muốn chia sẻ cái cảm xúc của mình không ạ? Có ai muốn xung phong không ạ? Lời đầu tiên thì em xin cảm ơn thầy rất là nhiều. Dạ. Thật sự ra là cái buổi thực hành ngày hôm nay Trân đã thực hành Ho'oponopono rất là nhiều
nhưng mà mình thực hành nó chưa có đúng cách và nó chưa có đi sâu vào trong mình. Và mình biết rằng đó là Ho'oponopono là dùng để thanh tẩy trong cái tiềm thức của mình cũng như là trong cái cơ thể của mình. Nhưng mà khi đó mình chỉ hiểu được rằng là mình thực hiện cái Ho'oponopono là dùng để giống như mình nói là I'm sorry, please forgive me, I thank you and I love you. Trương đã thực hiện như vậy, nhưng mình nghĩ rằng là mình xin lỗi chính cái người công chúa nhỏ, những cái người ở phía bên trong của mình, và mình không nghĩ rằng là khi cái lời nói đó, cái điều mà mình làm đó nó sẽ giúp cho mình thanh lọc được những cái tổn thương của những cái tổ tiên, những cái đời tổ tiên xa xưa của mình và cái tương lai. Và vì điều đó cho nên là mình không có cảm nhận được là nó như thế nào. Nhưng mà dù sao đi nữa thì Trân cũng cảm ơn rất là nhiều về cái thực hiện cái Ho'oponopono trong 2 năm qua, thì cũng đã giúp cho Trân hiểu được cái điều đó và mình sống một cách biết tha thứ và biết sống vì mọi người. Có thể là những ai đó làm tổn thương mình thì mình quay lại và mình biết nhận ra cái đó là do chính mình, và những cái điều đó là những cái mà nó phản chiếu từ bên trong của mình, và do đó là Trân đã biết sửa đổi bản thân mình và cũng đã giúp cho những nhiều bạn cũng bị tổn thương như vậy cũng có được kết quả. Mà hôm nay là Trân đã có một cái sự mơ ước, cái dream của Trân là biết được là thầy thực hiện Ho'oponopono rất là tốt, và thầy cũng đã có chia sẻ cho Trân một số điều, nhưng mà lúc đó chưa có chính xác, chưa có cặn kẽ lắm. Nhưng mà hôm nay phải nói là Trân rất là may mắn, và cũng có thể là do tổ tiên của mình đã xoay chuyển cho Trân có mặt ở đây để Trân học, và Trân khát khao rằng là Trân sẽ dùng cái điều này để mà Trân giúp cho những cái người khác nữa hiểu rõ được, để mà thanh tẩy, thanh lọc để có được cuộc sống hạnh phúc hơn. Và mong rằng thầy sẽ nhận Trân làm đệ tử để mà thực hiện cái điều đó. Yeah. Cảm ơn thầy. Chị đã muốn chia sẻ nữa không ạ? How many feel lighter? Ai cảm thấy nhẹ nhàng hơn ạ? Who feels lighter? Ai cảm thấy nhẹ nhàng hơn ạ? You look lighter. Các anh chị trông có vẻ nhẹ nhàng hơn. You look a lot lighter. Các anh chị nhìn trông có vẻ là nhẹ hơn rất là nhiều. Good job. Yeah. Tuyệt vời. So today's the first day of the rest of our life. Vậy hôm nay chính là ngày đầu tiên trong phần còn lại cuộc sống của chúng ta. We can make of it what we want. Chúng ta có thể làm những cái điều mà chúng ta mong muốn. Maybe the problem is that, you know, we can go into a shop and buy like a little plaque on the wall. And so we just look at it like we don't even think about what it really means. Thậm chí là chúng ta có thể lập tức ra cái shop và mình mua một cái card để mà mình gắn lên cái tường, mà mình thậm chí là mình chưa biết là cái tường nó như thế nào nữa. When we see it on internet, Và mình thấy nó trên mạng thôi. we just think, yeah, we got it. Yeah, I understand. Có nghĩa là tôi hiểu được cái điều đó. But what does it really mean to be the first day? Nhưng mà cái việc mà là cái ngày đầu tiên thì nó sẽ có ý nghĩa như thế nào? Imagine the first day of life. Hãy hình dung là cái ngày đầu tiên trong cuộc sống của chúng ta. Maybe it's hard for you to remember that day. Có thể nó rất là khó để các anh chị có thể nhớ được cái ngày đó. But anybody has brought a baby home? Nhưng mà có ai hiện nay là đang để bé ở nhà không Who ạ? has brought their baby home? Yeah, brought their own baby home. A newborn. Có một đứa bé nào mới sinh mà để ở nhà không? Who has brought their Ai ạ? newborn home? Đặc biệt là em bé mới sinh mà mình để ở nhà á mọi người. Who has done that? Hoặc Brought a newborn baby home. là đã từng làm cái chuyện đó. Đã mang một đứa bé mới sinh về nhà. Anybody brought a baby home? Mọi người đã từng mang một đứa bé mới sinh về nhà chưa? Right? All of the moms. Nha, tất cả những bà mẹ đều như vậy. Who's the mom here?
Who's the mom here? Ai là mẹ ở đây ạ? Okay, all of you dads and moms, right? Những ông bố và bà mẹ. And maybe you remember when you first brought that baby Thì home. có thể là các anh chị sẽ nhớ cái ngày đầu tiên mà các anh chị cầm ẵm em bé trên tay. The promises you made to that baby. Cái lời hứa mà các anh chị hứa với em bé. I promise to love you forever. Ba mẹ hứa là sẽ yêu con suốt cuộc đời. You're the most precious thing in my life. Con là cái điều quý giá nhất của cha mẹ. Do you remember when you put the baby on your chest and the baby fell asleep? Các anh chị có nhớ cái khoảnh khắc mà mình ôm bé vào lòng ngực của mình và bé ngủ thiếp đi không? How that felt? Cảm giác nó như thế nào ạ? To me, that's like the closest thing to heaven. Đối với tôi đó là cái điều tuyệt vời nhất trên đời. Yes. Anybody experience that? Mọi người có cảm giác như vậy không You ạ? feel so happy. Cảm nhận Oh, rất hạnh phúc. God, this feels so amazing. Rất hạnh phúc, rất ấm áp. Is that the way you treat your children now? Có phải đó là cái cách mà các anh chị đối xử với con mình như hiện nay không? Or is it like, clean up the room. Come on, hurry up. Let's go. We gotta go. Hay là thay vào đó là dọn nhà đi, nhanh lên, đừng chậm chạp nữa. Right? Yes or no? Đúng không ạ? Right? How many remember your first kiss? Bao nhiêu các anh chị nhớ về nụ hôn đầu tiên của mình? Yeah, first kiss. Second, maybe Thứ hai second. cũng được, thứ hai cũng được. Right? Oh. So hot. Trời ơi, nóng bỏng quá. Hot all the way down to my toes. Trời ơi, nóng tới ngón chân luôn. Right? Is that the way you kiss now? Đó phải là cách mà các anh chị hôn bây giờ không? Or is it like, bye? Bây giờ sao hôn cái chào tạm biệt. Maybe it's not even bye anymore. It's like, Bây giờ kiểu hôn cho có vậy đó. Why not? Tại sao không ạ? Why not? Why couldn't it be like that? Tại sao không thể là như vậy nữa? Anybody remember their first their first Lần đầu tiên là chuyện ấy. So innocent. My translator, too innocent. Anybody remember their first Mọi người có nhớ lần đầu làm chuyện ấy không? Ooh. Is that the way you now? Bây giờ các anh chị có cần làm chuyện ấy giống như ngày xưa không? Yeah. Or is it just like, okay, done, go to bed? Hay là giờ ok, làm cho xong rồi đi ngủ. Why not? Why not make it like the first time? Tại sao? Tại sao không thể giống như là lần đầu tiên? Right? First day. Ngày đầu tiên. I remember I took my son to, he earned the Ruby trip, the cruise. Tôi nhớ là tôi dắt con mình tới cái chuyến tưởng thưởng trên cái tàu chuyến Ruby retreat đầu tiên. And being a team lead for 16 years, we have been on a lot of cruises like Tức là that. tôi đã thành team lead 6 năm, tôi đã đi qua rất là nhiều chuyến tưởng thưởng như vậy rồi. And so I thought I'd taken him on a cruise, Và tôi nghĩ là khi mà tôi dắt nó đến cái chuyến con tàu đó, you know, because we had gone on many success trips, bởi vì chúng tôi đã đi qua rất nhiều chuyến tưởng thưởng như vậy rồi. but apparently not a cruise. Nhưng mà một cái con tàu như vậy thì chưa. And so we were driving to the ship, Đó, chúng tôi là lái đến cái con tàu đó. and he was like looking at the window like, Và nó nhìn cái cửa sổ như thế này. so big. Trời ơi, to quá. And I remember we were walking up into the boat, Và tôi nhớ cái cảnh mà mình bước lên con and thê he's trên con just tàu like, đó. wow. Và nó chỉ có wow. You know, that trip, Cái con tàu đó, I got to experience my first cruise again tôi có cái cảm nhận là tôi được đi con tàu đó giống như lần đầu tiên vậy. through his eyes. Thông qua đôi mắt của con của tôi. Amazement and wonder.
thật là tuyệt vời và như là một tác phẩm kỳ diệu. Amazement, wonder, and delight. Và có cái ánh sáng trong cái đôi mắt của cậu ấy. Why not? Tại sao không là như vậy? Why not make every day the first day? Tại sao không có thể biến là mỗi ngày đều là ngày đầu tiên? Make it so special. Làm chúng thật là đặc biệt. And as much as this could be the first day of the rest of your life, Và nó giống như là ngày hôm nay là ngày đầu tiên trong cuộc đời của các anh chị từ giờ về sau vậy. this could be the last day. Đây cũng có thể là ngày cuối cùng. Nobody has a guarantee that you're gonna Yes. get off of this building. Không ai có thể đảm bảo 100% là có thể thoát ra khỏi cái căn phòng này. No guarantees. Không ai đảm bảo được điều đấy. This could be the last day. Nó có thể là ngày cuối cùng. But we live life like for sure we're gonna have next year, the year after, and it'll be okay. Nhưng chúng ta cứ sống như thể là mình rất là chắc chắn là ok, mình sẽ còn rất nhiều khoảng thời gian về sau, 1 tuần, 1 tháng, 1 năm nữa. And I can take care of my kids. Và tôi vẫn có thể chăm sóc cho con của tôi. But what if? Nhưng nếu Rose is not here with me today. Rose thì không có mặt với tôi ngày hôm nay. She was supposed to be here. Cô ấy đáng lẽ là phải có mặt ở đây ngày hôm nay. We were in Ho Chi Minh City. Chúng tôi đã có mặt ở thành phố Hồ Chí Minh. We got a call. Chúng tôi có một cuộc gọi. She was having a hard time getting a hold of her mom. Và cô ấy có một cái tin không được tốt từ mẹ của cô ấy. And she said something's wrong. Và cô ấy nói là ồ, có điều gì đó không ổn ở đây rồi. And we finally got a hold of her auntie. Và cuối cùng là cô ấy phải gọi cho dì của cô ấy. Your father is in the hospital. Và dì cô ấy nói là cha con ở trong bệnh So viện. she's finally got a hold of the mom. Và cô ấy lại gọi cho mẹ của mình. And the next day, Và ngày hôm sau, your dad's in intensive care. và bố của cô đang được ở trong một tình trạng chăm sóc đặc biệt. And she was trying to talk to the doctors. Và mọi người đang cố gắng nỗ lực để nói chuyện với bác sĩ. And the doctor said, you better get home. Và bác sĩ nói là cô nên về nhà đi. And the next morning, 7 a.m., Và ngày sáng hôm sau 7 giờ she was sáng, on a flight back home. cô ấy đã bay về nhà. Things can change so rapidly. Và mọi thứ có thể thay đổi rất là nhanh chóng. He wasn't breathing. Ông ấy thậm chí là thở. They had him on full oxygen and everything. Ông ấy cần phải được những cái dụng cụ hỗ trợ để mà thở và cung cấp oxy. I mean, he's not. He was supposed. The doctor said 1 or 2 days. Và đáng lẽ là bác sĩ nói là ông ấy có thể là sẽ đi trong 1 đến 2 ngày rồi. He's got a blood infection, Tại and vì có sự nhiễm trùng về máu. I don't think he's going to be around. Và tôi không nghĩ là ông ấy sẽ duy trì được lâu. And so, you know, Rose was there for her mom, Thì cô Rose cô đã có mặt ở đó cùng với mẹ của cô ấy. and you know, he wasn't getting up, Và ông ấy thì không thể nào mà dậy nổi. but just a few minutes. Nhưng chỉ là một vài phút. Rose went back and made sure he was getting AIE-10, and just put it on a stick and then just put it in his mouth like a little. Và cô Rose cũng có thể là dành được một ít thời gian để có thể giống như là mớm cho ông ăn vậy. And about a day and a half ago, he got out of intensive care, Và sau đó là ông cần một cái sự chăm sóc rất là đặc biệt. and he's breathing. Và ông ấy thở. I don't know if it's just a Pharmanex, but he's getting better. Và tôi không biết có phải là do sản phẩm Pharmanex không mà ông ấy đang dần hồi phục. He's eating. Ông ấy bắt đầu ăn được. The doctor is like, what? Và bác sĩ kiểu là cái gì vậy? And today Rose was saying, oh, yeah, he's drinking. Và hôm nay thì cô Rose nói là ông ấy đã có thể uống nước được rồi. I mean, when she went back home, I mean, there was no hope whatsoever. Và khi mà cô ấy trở về nhà thì lúc đấy thì mọi thứ gần như là không có được. And I'm not saying he's gonna survive. I'm not sure. Và tôi vẫn không chắc là ông ấy có thể là sống sót được qua đợt này But không. he's talking. Ông ấy không thể nói được He's recognizing people. và không thể nhận ra được mọi người nữa rồi. I'm like so shocked. Và tôi cảm thấy rất là bất ngờ. But you never know. Yeah. Mà chúng ta không thể nào biết được. Life can change in a heartbeat. Cuộc sống có thể thay đổi chỉ trong một cái chớp mắt.
but we take it for granted. Và khi mà chúng ta nhận lãnh điều đó một cách như là chuyện hiển nhiên vậy. So what I'm trying to say, not to be negative. Và tôi đang nỗ lực nói không phải là chúng ta hãy trở nên là bi quan. Today could be the first day of the rest of your life. Hôm nay có thể là ngày đầu tiên trong suốt những quãng đời còn lại của các anh chị. No past. Không còn quá khứ. 2023 could be the first year. 2023 là một cái năm đầu tiên của các anh chị. It's my team elite year. Đó là một cái năm mà team elite của tôi. I mean, we made 31 team elites in Latin America. Bởi vì chúng tôi là đã tạo ra được 31 team elite ở thị trường Bắc Mỹ, Latin. Why not make 31 right here? Tại sao là không phải là 31 team elite ở đây? Would that be good? Yeah. Không ạ? I mean, once you make like 3, Vì nếu mà các anh chị làm được 3 thì sao? everybody start believing. Mọi người sẽ bắt đầu tin nhiều hơn. And you make like 6, Bắt đầu là mình làm được 6. and people start like, I think I can do it. Và mọi người sẽ nghĩ là ô tôi nghĩ tôi có thể làm được đấy. You make like 15, Bắt đầu là được 15 người. and people are like, I'm doing it. Và mọi người sẽ nói là tôi sẽ I làm don't việc care how này. hard it is. Tôi không quan tâm là nó khó như thế nào. And you make like, you know, we qualified, I think, 35, Và khi mà mình đạt chuẩn được 35 người, but 31 made it. nhưng mà 31 người thật sự làm được chuyện đấy, That's still pretty good. đấy vẫn là một kết quả rất là tốt. Even the 35 that just qualified was pretty good. Ngay cả là những 35 người mà họ đang trên đường xét chuẩn vẫn rất là tốt. Right? I mean, why not? Vậy thì tại sao không? You know, I don't know anybody that works harder than Vietnamese distributors. Tôi thật sự là không biết ở nơi nào mà người ta làm việc chăm chỉ hơn những nhà phân phối của thị trường Việt Nam. And I gotta say that the Hanoi gang is the hardest working of the Vietnamese. Và đặc biệt là những anh chị ở thị trường Hà Nội làm việc chăm chỉ nhất ở Việt Nam. Yes or no? Đúng không ạ? Yes. Okay. You guys. Why not? Tại sao không? Why not live like it's your first day of your life? Tại sao không sống như thể hôm nay là ngày đầu tiên trong cuộc đời của các anh chị? And if it was your last day, Và hãy nghĩ về nếu mà đó là ngày cuối cùng của chúng ta, what would you live your life like? vậy thì chúng ta sẽ sống như thế nào ạ? I want you to get out a piece of paper. Get out a new sheet of paper. No, I'm gonna give you a check. Bây giờ là mọi người hãy lấy cho mình một cái tờ giấy trắng hoàn toàn trắng trong cái cuốn sổ của mình. Mình có thể ăn uống đấy, mình ăn uống. Linh ơi, hỏi đi một tờ. Một tờ. So I want you to play a little bit like a game. Bây giờ chúng ta đi chơi một cái trò chơi nhỏ. You're going to write down Mình sẽ viết xuống. all the things you would do if this was your last day. Mình sẽ viết xuống tất cả những gì mà các anh chị sẽ làm nếu hôm nay là ngày cuối cùng trong cuộc đời của mình. All the things you would do. Tất cả những gì mà các anh chị sẽ làm. And I want you to play the game this way. Và tôi muốn các anh chị chơi trò chơi này như thế này. If you got it down on the paper, Nếu mà mình viết xuống giấy you can do it. thì mình có thể làm được chuyện đó. Not on the paper, it's not going to happen. Còn nếu không viết xuống giấy á, thì không có chuyện gì sẽ xảy ra cả. And I know some of the things like maybe going to a trip Và tôi biết sẽ có một vài thứ ví dụ như là đi một With cái chuyến du your lịch parents? nào đó với lại gia đình. will take longer than one day. Có nghĩa là nó sẽ cần nhiều hơn một ngày. But even if it took a week, Nhưng mà ngay cả khi là cần một tuần, if you wrote it down, nếu mà mọi người viết xuống you get to do that thì mình cũng sẽ làm được chuyện đấy before you die. trước khi mình chết. But you were just told you got 24 hours Nhưng mà mình vừa mới được nói là mình chỉ có 24 tiếng thôi.
If you write it down, you can do it. If you didn't write it down, you can't do it. Nếu mà mình viết xuống mà mình có thể làm được ngay á thì nó sẽ rất là tốt, còn nếu mà không á thì là mình phải để qua những ngày hôm sau. I'm gonna have a timer. Mình sẽ có cái đồng hồ thời gian để mà các anh chị Don't start writing yet. đừng viết, chưa viết vội các anh chị, chưa You viết vội. can think about what you might want to do in your last 24 hours of life. Hãy nghĩ về 20 tiếng cuối cùng trước khi mất của mình Would trên there cuộc be đời some này. calls you would make? Would there be some telephone calls Có you cái would cuộc make? gọi nào mà các anh chị sẽ gọi không? Would there be maybe some I'm sorry? Nói với một ai đó là tôi xin lỗi. I mean, sometimes Và đôi khi là people don't even talk to their own sister. mọi người có thể là còn không nói chuyện với lại chị em của họ. The first time, I think in like 20 years, that Rose's sister is coming to meet the dad. Lần đầu tiên khi mà tôi có những cái người anh chị của tôi là nói chuyện với lại là cha mẹ của mình. I was like, wow, they found her. So they didn't even know where she was. Và và tôi phát hiện ra là cái người này cô ấy đã tìm được chính mình rồi. Today, Rose picked her up at the airport. Thầy nói tới cô Rose á, và hôm nay thì cô Rose cổ đã ra sân bay như vậy. She didn't see her sister like 20 years. Cô ấy đã không có gặp mặt cái người chị gái của mình trong suốt 20 năm. Amazing, right? Tuyệt vời phải không ạ? So, I'm going to give you just 5 minutes to write down all those things. Bây giờ mình chỉ có 5 phút để các anh chị có thể viết những cái điều đó. When I say go, Khi mà thầy nói là bắt đầu, you're going to start writing. các chị sẽ bắt đầu viết. Ready? Sẵn sàng chưa ạ? Yes. 5 minutes. 5 phút. Ready? Sẵn sàng chưa ạ? Start writing. Sẵn sàng chưa? Yes. Dạ. Go ahead. Bắt đầu thôi.
Stop writing. Stop writing. Dừng viết lại các anh chị. I know some of you are thinking, I thought you said 5 minutes. Tôi nghĩ có một số anh chị sẽ nói là ô thầy nói là 5 phút lận mà. That's how automatic we are. Đó là những gì mà cái hệ thống tự động nó là vậy đó các anh chị. We think we have all the time in the world. Chúng ta nghĩ là chúng ta có nhiều thời gian trên thế giới, But we don't. nhưng chúng ta không có nhiều như vậy đâu. I remember when I first kind of experienced this activity, Tôi nhớ là cái lần đầu tiên mà tôi trải nghiệm hoạt động như thế này, and I had not prepared myself. và tôi chưa sẵn sàng cho bản thân mình đủ. Didn't prepare for my kids. Tôi chưa chuẩn bị sẵn sàng cho con cái của tôi. You know. Did the kids know where all of the bank accounts were, where everything we had was? Là bọn nhỏ chưa biết gì cả về tài khoản ngân hàng như thế nào, tình hình tài chính như thế nào. Did your kids take over if everything when you went away, if you went away? Liệu là con cái của các anh chị chúng nó sẽ được nhận tất cả những gì mà các anh chị có khi mà các anh chị rời khỏi thế giới này chứ? Are you really prepared? Các anh chị chuẩn bị sẵn sàng hết chưa? I was not. Tôi chưa. When I started, I started to get things in place. Thời đó thì tôi bắt đầu nhưng mà thật sự là tôi chưa sẵn sàng gì cả. I want you to think about that tonight. Tôi muốn các anh chị hãy nghĩ về điều đó trong ngày hôm nay. Today is the first day of the rest of your life, Hôm nay là ngày đầu tiên trong phần đời còn lại của các anh chị, but it could be the last. nhưng nó cũng có thể là ngày cuối cùng. And we can make of it what we want. Và chúng ta có thể làm nó như những điều mà chúng ta mong muốn. 2023 can be the greatest year of your life. 2023 có thể là một năm tuyệt vời nhất trong đời của các anh chị. Or we could keep it the same. Hoặc chúng ta cũng chỉ có đơn giản là nó giữ những gì hiện trạng như vậy thôi. Turn on the light. Bật đèn nó đang đâu? I remember the first time we did this activity, I was like, wow. Cái lần đầu tiên mà khi chúng tôi làm hoạt động như này thì thật sự là nó rất là wow. Look at this list that you have. Don't write anymore, but just read it. Hãy đọc lại cái bản viết của mình. Đừng có viết nữa nhưng mà hãy đọc lại nó. I bet there's some pretty important things on that list. Có thể là sẽ có một vài cái điều quan trọng trong cái tờ giấy của các anh chị đấy. Maybe you might want to get to that list. Có thể là các anh chị sẽ muốn làm những cái điều trong cái danh sách này. I mean, I remember thinking of some of the communications I didn't do with my kids. Tôi nhớ về những cái hoạt động mà tôi còn chưa kịp làm với con của tôi. One of them was I wanted to teach them what I've been teaching all of you. Đó là tôi muốn dạy chúng những gì mà tôi đang dạy cho các anh chị ở đây. Like I had taught all of these people around the world, but I didn't teach my own kids. Tôi đã dạy cho rất nhiều người trên khắp thế giới nhưng mà con của tôi thì tôi cũng chưa dạy được chúng. And I went home and I started. Và khi mà tôi trở về nhà thì tôi đã bắt đầu làm chuyện đó. And then my son was in university, Và con tôi thì ở trong đại học ở Boston. and I went up to Boston Và tôi đã and đến Boston wrote his definite purpose in my statement. và hướng dẫn nó đọc tuyên bố mục tiêu. You know, started to do with them what I had been not doing with everybody, Và bắt đầu làm với chúng những hoạt động mà tôi đã giúp đỡ mọi người rất nhiều rồi. and it changed their life. Và điều đó nó thực sự thay đổi cuộc sống của chúng. So you decide what you can do with that list. Vậy thì các anh chị có thể quyết định là các anh chị làm gì được với lại là bản danh sách Maybe đó. some of those things are just communications. Có thể là một vài thứ trong đó chỉ đơn giản là sự giao tiếp. Maybe you can make that tonight. Có thể là phải làm, có thể là làm được ngay trong hôm nay, từ đêm nay. But like kind of what are you waiting for? Tại lại là các anh chị đang còn chần chờ điều gì nữa.
Why not 2023 Team Elite? Tại sao không phải là 2023 trở thành Team Elite? You guys, most of you have made the huge sacrifice already. Hầu hết các anh chị đã phải trải qua những sự hy sinh rất là lớn rồi. It's time. Đó chính là thời điểm. Yes or no? Đúng không ạ? So, no, we have a plan tonight Và hôm nay thì chúng ta sẽ có một cái kế hoạch to give you the first day of your life. để giúp cho các anh chị biến được cái ngày hôm nay là ngày đầu tiên trong cuộc đời của các anh chị. Think of some of those things you like doing. Hãy nghĩ về những điều mà các anh chị muốn làm, We want you to enjoy life. những điều mà các anh chị muốn tận hưởng cuộc sống. Enjoy it like we're in this beautiful penthouse. Tận hưởng cuộc sống ví dụ như là sống trong một cái căn penthouse rất là đẹp. Anybody been to the third floor? Mọi người đã lên lầu 3 của căn này chưa ạ? Who's been to the third floor? Ai lên rồi? Not everybody. Không phải ai cũng lên rồi. Less than a fourth of you, right? Ôi, gần như là chưa lên. There's a beautiful place up there. Có một cái khung cảnh trên đấy rất là đẹp. There's 2 barbecues. Và có 2 cái chỗ để mà nướng thịt. I wanted to barbecue for you guys Rồi tonight. tôi muốn làm thịt nướng cho mọi người ăn quá. There's a jacuzzi. Và có một cái bể jacuzzi là Xông hơi. There's a sauna. và có sauna. But the view, Nhưng mà cái khung cảnh ấy it's amazing all rất là around. tuyệt vời, xung quanh rất tuyệt vời. Yeah, I mean, how many of you have just took something like I came in here and I just sat in the kitchen there and I just looked all around. Bao nhiêu anh chị mới vào đây và nhìn cái khu bếp á và nhìn ra xung quanh. You know, tomorrow morning, Và sáng ngày mai ấy take some time to look around. thì hãy dành chút thời gian để mà nhìn ngắm khung Pretty cảnh. cool place. Rất là tuyệt vời. I mean, I guarantee you that next year we cannot do it from a place like this. Tôi đảm bảo với các anh chị là năm sau chúng ta sẽ không thể nào làm được như vậy đâu. It'll probably be a camp. Lucky we have hot water, okay? Có thể là mình sẽ có một cái camp mà nó có nước nóng. Okay, I mean, like, yeah, this is a really nice place to have a camp. Nhưng là mình sẽ có những cái địa điểm rất là tuyệt vời để mà tổ chức những cái camp như thế này. Didn't expect it at all. Nhưng mà không hề có gọi như là không hề kỳ vọng được luôn ấy. Không hề mong đợi được chuyện đấy luôn. I've never done a camp like this. Tôi chưa bao giờ làm một cái camp như thế này. Yeah, so, yeah, it's really nice. Thế là rất là tuyệt vời. But we want you to enjoy it. Chúng tôi muốn các anh chị hãy tận hưởng nó. You know, you guys are here 2 nights. Các anh chị ở đây đêm nay So tomorrow night, I hope you guys enjoy it even more. và đêm mai hy vọng là các anh chị sẽ còn hơn thế nữa. You know, we're kind of like leaving at like 8 o'clock to catch a flight to Korea tomorrow night. Tối ngày mai chúng tôi sẽ bay một chuyến bay sớm đến Hàn Quốc. Hopefully you guys have some things to do. Hy vọng là các anh chị có một vài thứ để làm. But I'd love if you guys could go and sing karaoke on my machine. Nhưng tôi cũng sẽ rất là vui nếu mà các anh chị có How đi many nhạc of you karaoke like ở singing? đây, hát karaoke. Ai đến thích hát ạ? Tôi. Yeah, a lot of you. Yeah, Ôi, good. rất nhiều người thích hát. Good. And how many of you like dancing? Bao nhiêu ở đây ai thích nhảy ạ? It's Dancing. me. How many of you guys like jacuzzis? Hay ai thích cái bồn jacuzzi? Jacuzzis, all of the monkeys. It's Rồi, me. thầy khỉ không à? Saunas, who like saunas? Sauna. So our plan with today, Vậy thì các chúng ta ngày hôm nay, you guys did a great job on the dream boys, by the way. các Yeah. anh chị đã làm một điều rất tuyệt vời